Một cô gái 23 tuổi, đang ở độ tuổi thanh xuân tươi đẹp, bất chấp sự phản đối kịch liệt của gia đình, vẫn kiên quyết muốn ở bên người bạn trai 46 tuổi. Hai người đã bí mật hẹn hò hơn 1 năm. Người cha sau khi biết chuyện đã tức giận đến suýt tăng sông, mắng con gái không biết xấu hổ. Chuyện hoang đường như vậy mà cũng làm được. Ông tuyên bố sẽ không bao giờ để người đàn ông đó bước vào cửa nhà mình. 23 tuổi, năm nay em cũng vừa tròn 23 tuổi. Lớn hơn cả một thế hệ, đúng vậy. Anh ấy năm nay 46 tuổi, đúng không? Hai người quen nhau như thế nào? Anh ấy là khách hàng của sếp em. Hai bạn hẹn hò được bao lâu rồi? Chúng em đến nay đã hơn 1 năm rồi ạ. Cô gái có gương mặt ngọt ngào trước mắt tên là Tiểu Tuyết. Năm nay 23 tuổi. Vì hoàn cảnh gia đình, cô đã sớm ra ngoài xã hội làm việc. Trong một lần tình cờ, cô đã quen biết người bạn trai hiện tại lớn hơn mình gấp đôi tuổi. Anh là khách hàng của sếp cô. Ban đầu, Tiểu Tuyết chỉ có quan hệ công việc với anh và hoàn toàn không có suy nghĩ gì khác. Sau một thời gian tiếp xúc, Tiểu Tuyết phát hiện người đàn ông này không chỉ làm việc nghiêm túc, mà trong cuộc sống cũng rất tinh tế và biết cách chăm sóc người khác. Cô dần dần nảy sinh tình cảm với anh. Chỉ vì lo ngại khoảng cách tuổi tác quá lớn, nên cô không dám nói cho gia đình biết. Mãi đến khi hai người hẹn hò được hơn 1 năm, cô mới tiết lộ chuyện này cho cha mình. Bố của Tiểu Tuyết sau khi biết chuyện của Nhiên nổi trận lôi đình và kịch liệt phản đối. Ông nói, cái người đàn ông mà con chọn chỉ nhỏ hơn bố có 3 tuổi. Ông ta đáng tuổi làm bố con rồi đấy. Con còn biết xấu hổ không? Con muốn bố sau này ra đường nhìn mặt người ta thế nào? Con gái tôi năm nay mới 23 tuổi. Bạn trai của nó chỉ nhỏ hơn tôi có 3 tuổi thôi. Chỉ nhỏ hơn chủ có 3 tuổi à? Cô nói xem, một người đàn ông già như vậy, bảo tôi chấp nhận được sao? Có thể được không? Tôi không tài nào thông suốt được chuyện này. Chú có muốn gặp gỡ người đàn ông này không ạ? Tôi không muốn gặp ông ta. Tại sao vậy ạ? Tôi kiên quyết phản đối. Cô xem, lớn hơn con gái tôi, lớn hơn nhiều như vậy, làm sao tôi có thể chấp nhận ông ta được? Cô nói xem, sau này tôi còn mặt mũi nào mà đi gặp người khác nữa? Làm sao có mặt mũi ra đường nữa, ra ngoài gặp hàng xóm? Tôi không biết phải làm sao. Ra ngoài, cái mặt già này của tôi biết giấu vào đâu? Tôi kiên quyết không đồng ý. Không thể nào đồng ý được. Bố của Tiểu Tuyết cho biết, ông đã vất vả nuôi con gái khôn lớn, trở thành một thiếu nữ xinh đẹp như bây giờ. Ông cứ ngỡ con gái sẽ chăm chỉ làm việc, sau này tìm một người tương xứng tuổi tác để lập gia đình. Không ngờ mọi chuyện lại thành ra thế này. Dù thế nào đi nữa, ông cũng không thể đồng ý. Chuyện khác có thể thương lượng, nhưng với chuyện trọng đại cả đời này, ông tuyệt đối không cho phép con gái mình mắc sai lầm. Không thể nào trơ mắt nhìn con gái mình nhảy vào hố lửa được. Có thể thấy, bố của Tiểu Tuyết là một người khá truyền thống và bảo thủ. Cũng không có gì lạ, con cái nhà nào cũng vậy. Khi tìm một đối tượng chênh lệch tuổi tác lớn như thế, bố mẹ chắc chắn sẽ phản đối ngay từ đầu. Bởi vì với tư cách là người đi trước, họ hiểu quá rõ những hệ lụy trong đó. Vậy còn mẹ của Tiểu Tuyết, bà có thái độ như thế nào? Tiểu Tuyết à, vậy mẹ của em có thái độ thế nào? Mẹ em ủng hộ em ạ. Mẹ em ủng hộ em, đúng không? Con bé cũng đã nói với tôi về chuyện này rồi. Để cho nó được vui, để nó có thể tìm được hạnh phúc. Cho nên tôi thấy tuổi tác không phải là ranh giới gì cả. Đúng vậy. Chị đã gặp người đàn ông đó chưa à? Tôi gặp rồi, chị gặp rồi. Chị có hài lòng không? Tôi thấy cũng khá hợp nhau. Mẹ của Tiểu Tuyết cho biết, bà ủng hộ con gái mình. Bà cũng đã gặp bạn trai của con gái. Mặc dù tuổi tác đúng là lớn hơn rất nhiều, nhưng các phương diện khác nhìn chung đều rất tốt. Quan trọng là con gái lại yêu anh ấy đến thế. Cũng là phụ nữ, bà quá hiểu tính cách của con gái mình. Bà biết vào những lúc như thế này thì không thể khuyên can được. Chỉ cần con bé cảm thấy hạnh phúc là được. Nghe vợ mình nói vậy, bố của Tiểu Tuyết tức giận đến mức muốn nổ phổi. Ông gắt lên với vợ. Bà nói thì hay lắm, đâu phải con gái ruột của bà, nên bà dĩ nhiên không lo lắng rồi. Nhưng tôi thì không được. Đây là đứa con tôi đã bỏ ra hơn 20 năm để nuôi nấng. Muốn tôi đồng ý, trừ khi tôi chết đi. Thì ra, mẹ của Tiểu Tuyết không phải là mẹ ruột của cô. Họ là một gia đình tái hợp. Cũng không có gì lạ khi bố của Tiểu Tuyết, sau khi nghe mẹ Tiểu Tuyết nói những lời đó, lại tức giận đến như vậy, đến mức nói năng không lựa lời. Lúc này, MC cũng đã khéo léo nhắc nhở bố của Tiểu Tuyết, khi nóng giận thì đừng nên nói những lời nặng nề. Một câu nói của ông có thể làm mất lòng cả hai người phụ nữ. Còn mẹ của Tiểu Tuyết, khi nghe chồng nói mình như vậy, cũng cảm thấy vô cùng tủi thân. Dù bà là mẹ kế, nhưng bà luôn coi Tiểu Tuyết như con ruột của mình. Vì vậy bà mới càng trân trọng mối quan hệ với con gái, chứ không như ông, làm cho quan hệ với con gái trở nên căng thẳng, đến nỗi con gái có chuyện gì cũng không tâm sự với ông. MC hỏi Tiểu Tuyết,
Chuyện giữa em và bạn trai rốt cuộc là như thế nào? Anh ấy lớn hơn em nhiều như vậy, em không sợ anh ấy lừa dối em sao? Tiểu Tuyết cho biết, chính cô là người theo đuổi anh ấy trước, nên không có chuyện lừa gạt tình cảm ở đây. Ai là người tỏ tình với đối phương trước? Ai là người chủ động hơn? Là em ạ, là em mở lời trước ạ. Vậy khi em tỏ tình với anh ấy, phản ứng của anh ấy thế nào? Ban đầu anh ấy rất ngạc nhiên. Anh ấy nghĩ rằng em chỉ là đùa giỡn thôi. Tức là ban đầu anh ấy đã từ chối em. Đúng vậy ạ. Sau khi bị từ chối, Tiểu Tuyết cảm thấy rất không cam lòng. Bản thân là một cô gái, tuổi lại nhỏ hơn anh nhiều như vậy, đã mặt dày mở lời trước, vậy mà đổ lại là sự từ chối thẳng thừng. Từ đó về sau, Tiểu Tuyết rất buồn, thường xuyên ủ rũ, làm việc cũng như người mất hồn. Còn anh ấy dường như cũng có ý né tránh cô. Công việc trước đây anh thường trao đổi với cô, giờ đều giao cho đồng nghiệp khác làm. Tâm trạng không tốt, Tiểu Tuyết thường rủ bạn bè đi uống rượu, cố tình chuốc say bản thân, để quên đi những chuyện không vui. Thế nhưng, có những cảm xúc khi bị dồn nén đến một mức độ nhất định, sẽ bùng nổ. Trong một lần say rượu, Tiểu Tuyết đã gọi cho anh. Mở đầu là một tràng mắng mỏ xối xả, trách anh không biết điều. Cô đã hạ mình tỏ tình mà anh lại dám từ chối. Thật là quá đáng. Tiểu Tuyết tuôn ra một tràng để giải tỏa cảm xúc của mình. Sau đó thì bất tỉnh. Khi tỉnh lại, cô thấy mình đang ở trong nhà của anh. Lúc này, người đàn ông đã đi làm. Trên bàn còn để lại một mẩu giấy, nhắc cô vào bếp ăn sáng. Thấy người đàn ông chu đáo, tinh tế như vậy, Tiểu Tuyết càng chìm sâu vào mối tình này và không thể thoát ra. Lúc đó, em cảm thấy anh ấy rất đáng tin cậy, thấy rất ấm áp, bởi vì em nghĩ rằng nếu anh ấy là người xấu, thì với tình trạng của em tối hôm đó sẽ rất nguy hiểm. Sau một thời gian mềm mỏng thuyết phục của Tiểu Tuyết, người đàn ông cuối cùng cũng đã đồng ý ở bên cô. Dù sao thì, một cô gái trẻ trung xinh đẹp như vậy, ai mà không yêu chứ? Nếu không phải vì em ngại khoảng cách tuổi tác, có lẽ anh đã chấp nhận ngay từ đầu. Đây đúng là một trường hợp trâu già gặm cỏ non điển hình. Sau khi ở bên nhau, bạn trai của Tiểu Tuyết thỉnh thoảng đưa cô đi ngắm sao, ngắm trăng. Sự lãng mạn mà một cô gái nên có, anh đều mang lại đầy đủ. Điều này cũng khiến Tiểu Tuyết cảm thấy bạn trai thật lòng yêu cô. Nếu không, với một người ở tuổi tác và địa vị như anh, sẽ không thể làm những việc được gọi là lãng mạn này. Khi kể về những kỷ niệm với bạn trai, Tiểu Tuyết không kìm được nụ cười. Nhìn thấy dáng vẻ ngọt ngào này của Tiểu Tuyết, bố cô thực sự tức giận không chịu nổi. Với vẻ mặt đau đớn tột cùng, ông chỉ trích Tiểu Tuyết. Con còn nhỏ như vậy, con biết gì là hạnh phúc không? Con có biết rằng chỉ 10, 20 năm nữa thôi, con sẽ phải chăm sóc 3 người già hay không? Lúc đó con còn có thể nói đến hạnh phúc được sao? Con có từng nghĩ đến tương lai chưa? Bố của Tiểu Tuyết càng nói càng tức, kích động đến mức đứng cả dậy. Thấy chồng mất bình tĩnh như vậy, mẹ của Tiểu Tuyết vội vàng ngắt lời ông, bảo ông đừng quá kích động, có chuyện gì thì cứ từ từ nói, khuyên con cũng có thể khuyên một cách nhẹ nhàng. Ông càng làm thế này, con gái sẽ càng không nghe lời ông đâu. Con và ông ta chênh lệch tuổi tác nhiều như vậy, con đã nghĩ đến những vấn đề này chưa? Ông ta nhỏ hơn bố có 3 tuổi, cũng sắp già rồi, mẹ con cũng sắp già rồi, đúng không? Tương lai một mình con phải nuôi 3 người, con nghĩ đến chưa? Đây đều là những vấn đề thực tế. Trời ơi, sao tôi lại nuôi ra một đứa con gái như thế này? Ông ạ, ông bình tĩnh, nói chuyện nhẹ nhàng được không ạ? Nói chuyện cũng đừng quá kích động như vậy. Tôi muốn hỏi thêm một chút, chúng ta cứ từ từ nói, từ từ khuyên bảo con gái. Anh ấy dù sao cũng 46 tuổi rồi. Tình trạng hôn nhân hiện tại của anh ấy là ly hôn hay chưa từng kết hôn? Anh ấy đã từng ly hôn rồi. Nhưng chuyện này em cũng đã hỏi qua rồi đúng không? Vậy anh ấy nói với em thế nào? Anh ấy ly hôn khi nào? Tại sao ly hôn? Em đều biết cả chứ? Anh ấy đã thẳng thắn nói hết với em rồi ạ. Tiểu Tuyết cho biết, mẹ ruột của cô mất từ khi cô còn nhỏ. Vì vậy bố cô luôn dạy dỗ cô rất nghiêm khắc. Nhưng bố cô là một người độc đoán, chưa bao giờ quan tâm đến cảm xúc của cô, nên rất khó để giao tiếp với ông. MC tò mò hỏi Tiểu Tuyết, bạn trai em tuổi đã lớn như vậy, em có biết về tình trạng hôn nhân của anh ấy không? Tiểu Tuyết cho biết cô đều biết rõ. Bạn trai cô đã ly hôn, bao gồm cả việc anh ấy ly hôn khi nào, tại sao ly hôn, cô đều biết rất rõ. Nhưng cô không quan tâm. Dù sao thì vấn đề chênh lệch tuổi tác cô còn có thể chấp nhận được, huống chi là chuyện này. Nghe con gái bình tĩnh nói ra những thông tin gây sốc này, bố của Tiểu Tuyết cảm thấy mình sắp phát điên. Ông thực sự không thể hiểu nổi, tại sao con gái mình lại u mê đến vậy, lại đi thích một người đàn ông vừa lớn tuổi vừa đã ly hôn. Ông đã thất vọng vô cùng. Thấy khuyên nhủ không có kết quả, bố của Tiểu Tuyết thậm chí còn muốn tát cho con gái một cái thật mạnh, để cô tỉnh táo lại. Tuy nhiên, tất cả mọi người có mặt tại hiện trường đều biết, người cần tỉnh táo lại chính là bố của Tiểu Tuyết. Tôi cảm thấy người cha này quá kích động rồi.
Hãy cùng với vợ mình khuyên bảo con gái đi. Ông cứ làm ầm lên như vậy cũng chẳng có tác dụng gì. Tôi cảm thấy ông đang đứng ở một vị thế rất cao mà cãi nhau với con gái như một đứa trẻ. Ông thấy điều này có hay ho gì không? Tôi phải khuyên ông điều này. Lập trường của ông phải nói cho rõ, phải có một phương pháp tốt để với vợ mình để khuyên bảo con gái. Nếu chuyện này xảy ra với bà sẽ nói thế nào? Nếu ông cứ mãi kích động như vậy, sẽ chỉ làm cho con gái ông càng thêm nổi loạn, lại càng muốn ở bên người kia. Chú ơi, hãy nghe chuyên gia khuyên đi. Vị chuyên gia cho biết, xuất phát điểm của bố Tiểu Tuyết là tốt, nhưng phương pháp xử lý của ông không đúng. Ông lẽ ra nên hành xử như một người lớn, bình tĩnh xử lý. Nhưng trên thực tế, lời nói và hành động của ông không khác gì một đứa trẻ. Một người có đầu óc không tỉnh táo, nói năng không lý trí, thì khi xử lý công việc thường sẽ phản tác dụng. Tình hình tại hiện trường cũng đã chứng minh rõ điều này. Nghe chuyên gia nói về mình như vậy, bố của Tiểu Tuyết lập tức không vui. Ông liền giận dữ phản bác. Nếu là con gái của ông thì ông sẽ làm gì? Ông đúng là chuyện không đến nhà mình nên nói hay lắm. Ông nói thì nhẹ nhàng lắm, bảo tôi làm sao bình tĩnh được. Qua đây, có thể thấy, bố của Tiểu Tuyết đã mất hết kiên nhẫn, không thể nói chuyện một cách bình tĩnh được nữa. Chẳng lẽ ông không phát hiện ra rằng, ông càng cãi nhau với con gái, thì con bé lại càng nổi loạn hơn sao? Ông chưa từng nghĩ rằng cách giao tiếp của ông và con gái vốn dĩ đã luôn có vấn đề sao? Con bé trở thành như ngày hôm nay, liệu có phải cũng có trách nhiệm của ông không? Nếu ông luôn biết cách giao tiếp với con gái, tôi nghĩ mọi chuyện đã không đến mức như bây giờ đâu. Những lời nói của một vị chuyên gia khác như một gáo nước lạnh dội vào đầu bố của Tiểu Tuyết, khiến ông nhất thời không nói nên lời. Thực ra lời của chuyên gia cũng rất đúng. Người trong cuộc thì thường u mê. Chuyện phát triển đến mức này, thực ra còn một nguyên nhân trọng điểm, đó chính là nhân vật cốt lõi chưa xuất hiện. Tâm điểm của sự việc là ở người đàn ông lớn tuổi kia. Hôm nay, anh ấy không có mặt tại đây, nên cũng không có cách nhìn khách quan về việc này. Trọng điểm ở đây chính là người đàn ông kia, tức là bạn trai cháu. Hai người đã trao đổi với nhau kỹ càng về vấn đề này chưa? Và hai người có phương án như thế nào? Tôi rất muốn hỏi thêm Tiểu Tuyết, người bạn trai đó có từng thử giao tiếp với bố mẹ cháu không? Anh ấy có biết thái độ của bố mẹ cháu không? Đặc biệt là thái độ phản đối của bố cháu. Anh ấy có biết không? Cháu có tiết lộ một chút cho anh ấy ạ. Vậy thái độ của anh ấy thế nào? Phản ứng của anh ấy là gì? Anh ấy vì chuyện này mà đã nói chia tay với cháu. Anh ấy nói không muốn vì anh ấy mà khiến cháu và gia đình bất hòa. Thì ra, thái độ của gia đình, Tiểu Tuyết đã sớm tiết lộ cho bạn trai. Vì chuyện này, bạn trai cô còn đề nghị chia tay, không muốn mọi người phải khó xử. Dù sao thì anh cũng tự biết mình biết ta, anh cũng là người lỡ bước. Tuổi tác cũng đã ở đó, quá khứ hôn nhân cũng ở đó. Em là một cô gái nhỏ, không muốn suy nghĩ nhiều, nhưng anh không thể coi như không có chuyện gì xảy ra được. Lỡ như sau này thật sự phát sinh nhiều vấn đề, lúc đó hối hận cũng không kịp nữa. Có thể thấy, nhân cách của bạn trai Tiểu Tuyết cũng khá tốt. Ít nhất trong cách đối nhân xử thế, anh cũng là người có trách nhiệm, không phải là người ích kỷ. Về câu chuyện của Tiểu Tuyết và người bạn trai này, các bạn nghĩ sao? Nếu là bạn có ủng hộ họ ở bên nhau không? Hãy để lại ý kiến của mình ở bình luận bên dưới nhé. Và nếu thấy video hay, đừng quên cho mình xin một like và một đăng ký nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại các bạn trong kỳ sau.